Năm 2020, dịch Covid bùng phát. Phản ứng kháng virus ổn định, mình đã có nó rồi, giờ phải chuyển ra toàn cầu. Đại dịch bị đẩy lùi chỉ trong 6 tuần, nhờ đột phá của Bill Gates và nhóm nghiên cứu. Không chuyện gì đang xảy ra vậy. Vậy thôi, mình phải đi phát biểu tại hội nghị Global Virus Summit 2020. Chúng ta đã can thiệp kịp thời, vaccine sẵn sàng, chỉ mất 6 tuần để đẩy lùi đại dịch. Hoan hô. Gates, Gates, Gates. Cuối cùng không còn tiếng còi cứu thương. Không còn biểu đồ dựng đứng, không còn những con số nhấn chìm giấc ngủ. Thế giới thật yên bình, không khí thật trong lành. Cô bé kia chơi bóng như thể chưa từng có đại dịch. Có lẽ, đây chính là dấu hiệu thật sự cho thấy thế giới đang lành lại. Phải rồi, mình nên ra hỏi chuyện chút. Cháu ơi, ông muốn hỏi. Trái đất đang khỏe, ông à. Xin lỗi, có tin gì mới về virus? Trái đất đang khỏe, ông ạ. Trái Trái đất đất đang đang khỏe, khỏe, ông ông ạ. à. Dừng lại. Tôi biết đây không thật. Thực tại chỉ là một vòng mô phỏng, và vòng lặp không cho phép ông thoát. Không khôn. Reset trong 10, 9, 8. Phải bỏ trốn khỏi đây. Bill đến phòng thí nghiệm và bỏ trốn cùng mẫu vaccine. Ông nghĩ nếu không để hệ thống phát hiện có thể thoát. Không khôn. Reset trong 10, 9. Dòng thời gian, ngăn mình thay đổi. Và chỉ khi ông từ bỏ, vòng lặp mới chấm dứt. TED Talk 2015. Mối nguy lớn nhất với loài người không phải bom nguyên tử mà là virus. Họ đã nghe, nhưng họ không hiểu. Mình đã cho họ dữ liệu, mô hình, cả viễn cảnh cuối cùng, nhưng tương lai, nó vẫn cứ trượt khỏi tay. Còn ai có thể giúp mình? Còn ai hiểu cảm giác bị dòng thời gian chống lại? Tôi đây, dốt kiểm định viên cấp 12, chuyên trị các dòng thời gian, ngang bướng. Anh cũng từng gặp chuyện này. Tôi từng cố cứu khủng long, xây khiên, chặn thiên thạch. Kết quả, khiên không hiệu quả, thiên thạch đến sớm hơn. Không phải mọi tương lai đều được sửa, nhưng một số có thể lách được. Dốt và Bill không thể thay đổi đại dịch, nhưng họ có thể lập trình lại phản ứng con người. Một game mobile phổ biến, nhân vật phải đeo khẩu trang để lên level. Một challenge TikTok lan truyền gai rửa tay đẹp nhất. Tôi từng viết phần mềm, giờ viết lại ý thức tập thể. Mã sinh học không phải DNA mà là hành vi. Khi Covid-19 thật sự bùng nổ, một điều lạ xảy ra. Các quốc gia phản ứng nhanh hơn mọi dự đoán, như thể họ đã từng trải qua chuyện này. Trong vài dòng thời gian, dịch bắt đầu chậm lại, các chỉ số lây nhiễm dịu xuống, như thể ai đó đã can thiệp. Cảnh báo, firewall sinh học đang bị tấn công bởi các thực thể không xác định. Đây là bóng ma của sự sợ hãi và nghi ngờ, mã độc không tiêm vaccine, nó lặng lẽ lan truyền, làm người ta hoang mang và từ chối bảo vệ chính mình. Đây là robot quá tải y tế, hệ thống của chúng ta bị đè nặng đến mức không thể hoạt động hiệu quả. Nó biểu tượng cho sự thiếu chuẩn bị và quá tải trong bệnh viện, làm giảm sức mạnh chiến đấu chống dịch. Con rùa khổng lồ này đại diện cho sự trì hoãn sản xuất và phân phối vaccine. Thời gian là kẻ thù nguy hiểm nhất, và đây là quả bom hẹn giờ. Rủi ro từ việc thử nghiệm vaccine chưa đủ an toàn có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng. Được rồi, mấy tên mã độc các ngươi muốn phá firewall à? Không dễ đâu. Enter, cập nhật thuật toán để chống lại bóng ma anti-vaccine. Click, kích hoạt sức mạnh từ sự chung tay của cộng đồng và những nhà tài trợ, giúp y tế vượt qua quá tải. Ship Run, chia sẻ thuốc và nguồn lực y tế giữa các quốc gia, không để bất kỳ ai bị bỏ lại phía sau. Đẩy nhanh nhưng vẫn đảm bảo an toàn cho quá trình thử nghiệm và xác nhận vaccine. Các ngươi có thể nhanh, nhưng sự hợp tác toàn cầu sẽ luôn nhanh hơn. Chúng ta đã xây dựng một bức tường vững chắc không chỉ bằng công nghệ mà bằng lòng tin và sự đoàn kết của toàn nhân loại. Dù tương lai có ra sao, chúng ta đã sẵn sàng để đối mặt với hy vọng và khoa học làm kim chỉ nam.